Khi trái tim mệt mỏi, hãy học cách đặt gánh nặng xuống. Có bao giờ bạn thức dậy vào buổi sáng, mở mắt ra, nhưng trong lòng lại thấy nặng như vừa đi qua một đêm rất dài? Không phải vì cơ thể quá mệt, mà vì tâm bạn đang ôm quá nhiều điều. Một lời nói làm bạn tổn thương, một người đã rời đi, một thất bại chưa thể quên, hoặc một nỗi lo về tương lai chưa hề xảy ra. Bạn vẫn đi làm, vẫn trả lời tin nhắn, vẫn mỉm cười với mọi người. Nhưng sâu bên trong, có một phần nào đó của bạn chỉ muốn được ngồi xuống, được thở, được buông ra tất cả. Câu chuyện hôm nay là câu chuyện về một người như vậy. Và có thể, trong một khoảnh khắc nào đó, bạn sẽ thấy chính mình trong câu chuyện này. Ở một khu phố nhỏ ven sông, có một người phụ nữ tên là An. An ngoài 30 tuổi, làm nhân viên kế toán cho một công ty xây dựng. Cuộc sống của cô nhìn từ bên ngoài rất bình thường. Sáng đi làm, chiều về nấu cơm, tối chăm sóc mẹ già. Nhưng trong lòng An, có một vết thương mà nhiều năm rồi cô chưa biết cách chăm sóc. Ngày còn trẻ, An từng yêu một người rất sâu đậm. Họ đã cùng nhau đi qua những tháng ngày nghèo khó, cùng ăn những bữa cơm chỉ có rau luộc và trứng chiên, cùng mơ về một căn nhà nhỏ, có ban công trồng hoa. An tin rằng người ấy sẽ là nơi bình yên của đời mình. Nhưng rồi một ngày, người ấy rời đi, không ồn ào, không cãi vã lớn, chỉ là một tin nhắn ngắn: anh xin lỗi, anh không thể tiếp tục được nữa. Sau đó, An biết anh đã yêu một người khác. Từ ngày ấy, An sống như người mang trong lòng một tảng đá. Cô không còn tin ai hoàn toàn. Khi có người quan tâm, cô nghi ngờ. Khi có người tử tế, cô sợ hãi. Cô tự nhủ, nếu mình không mở lòng, sẽ không ai có thể làm mình đau nữa. Nhưng sự thật là, dù cô đóng cửa rất chặt, nỗi đau vẫn ở bên trong. Mỗi khi đi ngang qua quán cà phê cũ, cô thấy tim mình thắt lạo. Mỗi khi nghe một bài hát Ken, nước mắt tự nhiên rơi xuống. Mỗi khi đêm về, cô lại tự hỏi, mình đã làm gì sai? Vì sao người ta có thể dễ dàng rời bỏ mình như vậy? 5 tháng trôi qua, người kia có lẽ đã quên. Một chiều mưa, sau một ngày làm việc căng thẳng, An ghé vào một ngôi chùa nhỏ trên đường về nhà. Cô không phải người thường xuyên đi chùa. Hôm đó chỉ vì mưa quá lớn và mái hiên chùa đủ rộng để cô đứng trú. Trong sân chùa, một vị sư già đang quét lá. Mưa rơi lất phất, lá ướt dính vào mặt sân, nhưng thầy vẫn chậm rãi quét từng nhát. Không vội, không bực bội. An đứng nhìn một lúc lâu. Không hiểu vì sao, sự bình thản ấy khiến cô muốn khóc. Vị sư ngẩng lên, mỉm cười hỏi, con trú mưa hay đang muốn trú lòng? An giật mình. Cô cố cười. Dạ, con chỉ trú mưa thôi ạ. Vị sư gật đầu. Mưa ngoài trời thì dễ trú, mưa trong lòng mới khó. Câu nói ấy như chạm vào vết thương mà An cố giấu. Cô im lặng, rồi nước mắt cứ thế rơi xuống. Không ồn ào, không nức nở, chỉ là những giọt nước mắt của một người đã mạnh mẽ quá lâu. Vị sư không hỏi nhiều. Thầy chỉ mời cô vào mái hiên, ngồi uống một chén trà nóng. Một lúc sau, An kể. Cô kể về người đã rời đi, về những năm tháng không thể quên, về nỗi sợ bị phản bội, về cảm giác mình không còn đáng được yêu. Vị sư lắng nghe đến hết, rồi thầy đặt chén trà xuống, hỏi, con có thấy chiếc lá ngoài sân không? An nhìn ra, một chiếc lá vàng vừa rơi khỏi cành, xoay nhẹ trong mưa, rồi nằm xuống nền đất. Thầy nói, chiếc lá khi còn xanh thì ở trên cành, khi đủ duyên thì vàng, khi đủ duyên nữa thì rụng. Không phải cành cây tàn nhẫn, cũng không phải chiếc lá sai lầm, chỉ là các điều kiện đã đổi thay. An im lặng. Thầy tiếp, trong tinh thần Phật Pháp, mọi sự vật đều vô thường. Người đến rồi đi, cảm xúc sinh rồi diệt, niềm vui nở ra rồi tàn. Nỗi đau cũng vậy, nó có thể thay đổi khi ta biết nhận diện, chăm sóc và không tiếp tục nuôi lớn nó bằng sự bám víu. An sẽ nói, nhưng con không biết làm sao để buông. Con đã thử quên, nhưng càng cố quên thì càng nhớ. Vị sư mỉm cười. Buông không phải là ép mình quên. Buông là thôi bắt quá khứ phải khác đi. Buông là nhìn lại chuyện cũ và nói, chuyện ấy đã xảy ra,
nó làm mình đau, nhưng mình không cần mang nó đi thêm một đoạn đường nữa. Đêm đó, lần đầu tiên sau nhiều năm, cô không mở điện thoại để xem lại những tin nhắn cũ. Cô chỉ ngồi bên cửa sổ, nghe tiếng mưa và tự hỏi, có phải mình đã ôm nỗi đau này quá lâu? Có phải mình đang trừng phạt bản thân vì lỗi lầm của người khác? Những ngày sau, An bắt đầu quay lại chùa vào mỗi cuối tuần. Không phải để cầu xin một phép màu, cô chỉ đến để ngồi yên, học cách thở và nhìn lại lòng mình. Vị sư dạy cô một bài thực tập rất đơn giản. Mỗi sáng, trước khi bước ra khỏi giường, hãy đặt tay lên ngực và thở 3 hơi thật sâu. Khi hít vào, thầm nói, tôi đang có mặt. Khi thở ra, thầm nói, tôi cho phép mình bình yên. Ban đầu, An thấy điều đó thật nhỏ bé. 3 hơi thở thì thay đổi được gì? Một vết thương nhiều năm làm sao lành chỉ bằng vài hơi thở. Nhưng cô vẫn làm, mỗi ngày một chút. Khi nỗi nhớ trỗi dậy, cô không còn vội vàng đẩy nó đi. Cô chỉ nhận biết, nỗi buồn đang có mặt. Khi lòng giận lên, cô thầm nói, cơn giận đang có mặt. Khi cảm giác bị bỏ rơi xuất hiện, cô đặt tay lên ngực. Phần tổn thương trong mình đang cần được chăm sóc. Vị sư từng nói với cô, con đừng đánh nhau với cảm xúc của mình. Một người đang đau mà bị xua đuổi sẽ càng đau hơn. Hãy đối xử với nỗi buồn như một đứa trẻ khóc trong đêm. Con không cần mắng nó. Con chỉ cần bế nó lên và nói, ta biết con đang đau, ta ở đây với con. An bắt đầu hiểu rằng, chữa lành không phải là trở thành một người chưa từng bị thương. Chữa lành là biết cách không làm vết thương rách thêm mỗi ngày. Một buổi sáng, khi đang dọn lại ngăn kéo cũ, An tìm thấy một chiếc hộp nhỏ. Bên trong là những tấm ảnh, vài lá thư và một chiếc vé xem phim đã phai màu. Trước đây, mỗi lần nhìn thấy chiếc hộp ấy, cô đều khóc. Nhưng hôm đó, cô chỉ ngồi xuống, nhìn từng kỷ vật thật lâu. Cô thấy một phiên bản rất trẻ của mình, trong sáng, tin yêu, hết lòng. Cô từng nghĩ mình thật ngốc khi đã yêu như vậy. Nhưng bây giờ, cô thấy thương cô gái ấy. Cô nói khẽ, cảm ơn vì đã từng yêu bằng cả trái tim. Cảm ơn vì đã sống thật. Bây giờ, mình sẽ đưa bạn về nhà. Rồi An đem chiếc hộp ra sân sau. Cô không đốt, không xé, không làm gì dữ dội. Cô chỉ gói lại gọn gàng, đặt vào một chiếc thùng cũ trên gác. Không phải để níu giữ, mà để thừa nhận rằng có những điều từng là một phần đời mình, nhưng không còn là nơi mình ở lại. Từ hôm đó, trong lòng cô nhẹ hơn một chút. 1 năm sau, An gặp lại người cũ trong một siêu thị. Anh đi cùng vợ và một đứa bé nhỏ. Khoảnh khắc nhìn thấy anh, tim An vẫn rung lên. Nhưng kỳ lạ thay, nó không còn vỡ ra nữa. Anh nhìn thấy An, hơi bối rối. Anh chào cô. An mỉm cười chào lại. Không oán trách, không trách móc, không cần chứng minh rằng mình đã ổn. Cô chỉ thấy một người quen cũ đang đi trên con đường của họ. Khi bước ra khỏi siêu thị, trời chiều rất đẹp. An đứng bên vỉa hè, hít một hơi sâu. Cô nhận ra, có những ngày mình từng nghĩ sẽ không bao giờ vượt qua được. Vậy mà mình đã đi qua. Không phải vì quá khứ biến mất, mà vì cô không còn để quá khứ nắm tay dắt mình đi nữa. Bạn thân mến, có thể bạn cũng đang giữ một điều gì đó trong lòng. Một người đã làm bạn tổn thương, một cơ hội đã mất, một lỗi lầm bạn chưa tha thứ cho chính mình, một câu nói của ai đó khiến bạn nghi ngờ giá trị của bản thân. Bạn tưởng rằng mình đang giữ ký ức, nhưng đôi khi chính ký ức ấy đang giữ bạn. Theo tinh thần Phật Pháp ứng dụng, khổ đau không chỉ đến từ những điều đã xảy ra, mà còn đến từ cách ta bám chặt vào chúng. Chấp thủ là khi ta nắm lấy một điều đã qua và mong nó phải khác đi. Chấp thủ là khi ta tin rằng người khác phải xin lỗi, phải hiểu, phải quay lại, phải bù đắp, thì mình mới được bình yên. Nhưng bình yên thật sự không thể hoàn toàn nằm trong tay người khác. Nếu bình yên của bạn chỉ phụ thuộc vào việc ai đó thay đổi, bạn có thể phải chờ rất lâu, có khi cả đời. Buông bỏ không có nghĩa là người kia đúng. Buông bỏ cũng không có nghĩa là chuyện đau lòng ấy không quan trọng. Buông bỏ nghĩa là
bạn chọn không để nỗi đau cũ tiếp tục điều khiển hiện tại của mình. Bạn không cần buông ngay hôm nay, không cần mạnh mẽ ngay lập tức, cũng không cần giả vờ rằng mình đã ổn. Chỉ cần bắt đầu bằng một hơi thở. Ngay lúc này, nếu có thể, hãy thả lỏng vai xuống. Hít vào thật chậm, biết rằng mình đang còn sống. Thở ra thật nhẹ, cho phép trái tim nghỉ ngơi. Hít vào, tôi nhận diện nỗi đau trong mình. Thở ra, tôi không bỏ rơi chính mình nữa. Hít vào, quá khứ đã qua rồi. Thở ra, tôi có mặt trong ngày hôm nay. Có một câu chuyện thiền thường được kể rằng hai vị sư trên đường đi qua một con suối thì gặp một người phụ nữ không thể tự qua vì nước chảy mạnh. Một vị sư liền giúp người phụ nữ qua suối, đặt cô xuống bờ bên kia, rồi tiếp tục đi. Đi được một quãng xa, vị sư còn lại bực bội nói: "Chúng ta là người tu, sao huynh lại làm như vậy?" Vị sư kia mỉm cười đáp: "Ta đã đặt cô ấy xuống từ bên bờ suối, sao đệ còn mang chuyện ấy đến tận bây giờ?" Câu chuyện ấy cũng là câu hỏi dành cho chúng ta. Có những người đã rời khỏi đời ta từ lâu, nhưng ta vẫn mang họ trong tâm trí mỗi ngày. Có những lời nói chỉ vang lên một lần, nhưng ta lặp lại trong lòng hàng nghìn lần. Có những thất bại đã kết thúc từ năm cũ, nhưng ta vẫn bắt mình sống trong sự xấu hổ của nó mãi. Vậy hôm nay, liệu ta có thể đặt xuống một chút không? Không phải đặt xuống tất cả. Chỉ một chút thôi, một phần oán giận, một phần tự trách, một phần sợ hãi. Theo nghĩa nhân quả dài hạn, điều ta nuôi dưỡng mỗi ngày sẽ dần trở thành khuynh hướng trong tâm. Nếu mỗi ngày ta tới tầm oán giận sẽ mạnh thêm. Nếu mỗi ngày ta tập nhận diện, thở, hiểu và thương, sự bình an cũng có cơ hội lớn lên. Không phải ngay lập tức, nhưng từng chút một. Nếu bạn đang ở trong một giai đoạn khó khăn, xin hãy nhớ, bạn không hư hỏng vì bạn đau. Bạn không yếu đuối vì bạn khóc. Bạn không thất bại vì bạn cần thời gian để chữa lành. Một bông hoa không nở nhanh hơn vì bị kéo cánh. Một vết thương không lành nhanh hơn vì ta ghét nó. Tâm hồn cũng vậy. Nó cần sự kiên nhẫn, dịu dàng và hiểu biết. Hãy tập trở về với những điều rất nhỏ. Một bữa ăn ấm, một giấc ngủ đủ, một buổi chiều đi bộ, một trang sách hiền lành, một hơi thở có ý thức. Đó không phải là những điều tầm thường. Đó là con đường trở về với chính mình. Và nếu một ngày nào đó nỗi đau quay lại, đừng nghĩ rằng mình đã thất bại. Xong quay lại không có nghĩa là biển sai. Cảm xúc quay lại không có nghĩa là bạn chưa tiến bộ. Chỉ cần nhận ra nó, ôm lấy nó, rồi nhẹ nhàng trở về với hiện tại. Nếu nỗi đau quá lớn, kéo dài, hoặc khiến bạn không thể sinh hoạt bình thường, hãy tìm đến một người đáng tin cậy, một vị thầy có hiểu biết, hoặc chuyên gia tâm lý. Tìm sự hỗ trợ không phải là yếu đuối, đó là một hành động có trách nhiệm với chính mình. Bạn đã đi qua rất nhiều ngày khó, và bạn vẫn đang ở đây. Điều đó cho thấy trong bạn có khả năng chịu đựng, học hỏi và bắt đầu lại. Mong rằng từ hôm nay, bạn sẽ không còn xem trái tim mình như một chiến trường. Hãy xem nó như một khu vườn. Có chiếc lá rụng, có cành khô, có mùa mưa, nhưng cũng sẽ có mầm xanh. Việc của bạn không phải là ép khu vườn ấy nở hoa ngay lập tức. Việc của bạn là chăm sóc nó mỗi ngày bằng sự tỉnh thức, lòng từ bi và trách nhiệm với những gì mình đang gieo trồng trong tâm. Nếu câu chuyện này chạm đến bạn, hãy dành một phút yên lặng sau khi video kết thúc. Đừng vội lướt tiếp. Hãy hỏi lòng mình, hôm nay mình có thể đặt xuống điều gì? Có thể câu trả lời sẽ đến rất nhẹ. Một cái tên, một ký ức, một nỗi sợ, một lời tự trách. Hãy thở vào, thở ra và nói với chính mình, tôi đã mang bạn đủ lâu rồi. Bây giờ, tôi xin tập đặt bạn xuống từng chút một. Chúc bạn bình an, chúc trái tim bạn sau những ngày giông gió sẽ tìm lại được con đường trở về nhà.